Đây là một trong những câu chuyện hấp dẫn nhất của tự nhiên, một câu chuyện có thật về sự biến đổi, mà tưởng chừng như quá kỳ ảo để có thể là thật. Hành trình của một con bướm không phải là một con đường đơn lẻ, mà là một cuộc đời được sống qua 4 chương riêng biệt, mỗi chương có mục đích và hình dạng độc đáo riêng. Chúng ta gọi quá trình này là biến thái hoàn toàn, một sự tái tạo sinh học sâu sắc khiến một sinh vật hoàn toàn biến thành một sinh vật khác, từ một quả trứng nhỏ xíu đến một con sâu bướm phàm ăn, rồi thành một con nhộng lặng lẽ, và cuối cùng là con trưởng thành có cánh. Hiểu được chu trình này không chỉ tiết lộ những bí mật của một loài côn trùng, mà còn là những mối liên kết phức tạp gắn kết tất cả các sinh vật sống lại với nhau. Ý tưởng rằng một con sâu bướm bò, gầm lá có thể tái tổ chức toàn bộ cơ thể thành một sinh vật bảy tinh tế, hút mắt, đã mê hoặc trí tưởng tượng của con người qua hàng thiên niên kỷ. Đây không chỉ là việc lớn lên, đó là tái cấu trúc giải phẫu, mục đích và lối sống. Mỗi trong 4 giai đoạn là những thế giới khép kín với những quy tắc và thách thức riêng. Mỗi hành trình vĩ đại đều bắt đầu bằng một bước nhỏ. Với bướm, đó là quả trứng. Trứng bướm là những kỳ quan kiến trúc thu nhỏ, thường không lớn hơn đầu kim. Chúng có thể hình cầu, hình bầu dục, hoặc như chiếc thùng nhỏ xíu với hoa văn tinh xảo. Bướm cái tỉ mỉ trộn cây trừ, dùng cảm biến hóa học trên chân và râu. Khi tìm đúng chỗ, nó dán chừng riêng lẻ hoặc theo cùm, đặt dưới lá hoặc trên thân để tránh kẻ săn mồi và thời tiết. Chung là hệ thống hỗ trợ sự sống khép kín, chứa đủ dinh dưỡng. Một tế bào phân chia, rồi biết hóa thành mô và cơ quan sơ khai của sâu bướm. Thời gian phát triển thay đổi, vài ngày trong nắng ấm, đôi khi ngủ đông đến mùa xuân. Nhà tự nhiên học tìm chung như ngọc trai nhỏ trên cây chu, tầm ma của peacock, bông tai của monarch. Màu sắc là manh mối, nhiều chung sầm lại khi ấu trùng sắp nổ. Khi đến lúc, ấu trùng cần vợ và thường ăn luôn vợ để tận dụng dinh dưỡng. Từ đây, bản năng chi phối, ăn, lớn và tích trữ nhiên liệu cho phép màu kế tiếp. Một khi nổ, sâu bướm bước vào giai đoạn phát triển được định nghĩa bởi việc ăn. Nó là cỗ máy ăn uống, cơ thể hình trụ, hàm mạnh mẽ, hệ tiêu hóa tối ưu cho lá cây. Một số loài tăng khối lượng hơn 1000 lần, dạ không lớn theo kịp nên nó phải lọt xác định kỳ. Trước khi lọt, nó ngừng ăn, neo bằng tơ, da cứ tách ra phía sau đầu, uốn éo thoát ra, lộ lớp da mới mềm hơn, rồi ăn lại da cũ để tái chế. Đây là lúc nó dễ bị tấn công nhất. Kẻ săn mới ở khắp nơi, chim, ống bắp cày, nhện và cả động vật có vú nhỏ. Để sống sót, chúng ngụy trang, phô màu cảnh báo, rung gai hay giả mặt to. Bạn có thể tìm dấu hiệu, lá bị nhai trong vườn hoặc công viên. Hãy quan sát cây chữ quen thuộc như tăm ma, cây kể, bắp cải và một số hoa dại. Chúng ăn đơn độc hay theo nhóm, phản ứng ra sao khi bị quấy rầy. Giai đoạn phàm ăn tích lũy năng lượng cho hành trình thầm lặng tiếp theo. Khi đã đạt kích thước tối đa, tín hiệu nổi tiết cho biết đã đến hồi chuyển cảnh. Nó tìm vị trí kín đáo, mặt dưới lá, gắn vào cành hay chôn trong lá rừng. Sâu bướm cố định mình bằng đem tơ nhỏ và móc cremaster. Nó lột da lấn cuối để lộ hình thái bất đồng. Cái kén, bướm đêm thường quay kén tơ bao bọc trước khi hóa nhộng, khác với bướm. Bên trong, cơ thể ấu trùng gần như tan rã thành dung dịch tế bào giàu dinh dưỡng. Các địa phôi ngụ đông bấy lâu được kích hoạt, xây lại cơ thể con trưởng thành. Bộ miệng nhai thành vòi hút, mặt đơn thành mật kép, 6 chân dài, cánh lớn rực rỡ. Nhộng dễ bị tấn công nên trông cậy vào ngụy trang và vị trí ăn. Giai đoạn này kéo dài vài tuần đến vài tháng. Nhiều loài ngụ đông, khi ngày dài hơn, nhiệt độ tăng, tín hiệu cho sự xuất hiện cuối cùng. Kén là minh chứng sức mạnh tự nhiên, hòa tan một dạng sống để sinh ra dạng khác. Khi phát triển hoàn tất, vợ kén mỏng đi, thầy hoa văn cánh gặp bên trong. Kích hoạt bởi hormone và môi trường, bướm đầy và thoát khỏi nhà tù của nó. Môi nở, nó nhăn nhúm, bụng sưng phong, cánh còn ướt và vô dụng. Nó treo ngược để trọng lực hỗ trợ bước tiếp theo. Bướm bơm huyệt dịch từ bụng vào tĩnh mạch cánh mở ra như hoa nở. Chúng đặt kích thước chuẩn nhưng vẫn cần thời gian khô, cung lại. Trong lúc cho, nó thải ra chất lỏng đỏ gọi là meconium. Khi cánh đã cung, bướm uốn cánh kiểm tra cơ bắp, và rồi, nó bay lên. Chuyến bay đầu tiên, chào đào mà đầy thắng lợi. Tụ tập trung ăn uống chuyển sang 2 mệnh lệnh mới, hút mắt và tìm bạn tình để khởi động lại chu trình. Thế giới của ánh sáng, màu sắc và mùi hương mở ra trước mặt nó. Một viên ngọc có cánh, sẵn sàng bước vào chương sống động cuối cùng. Từ khi bay được, bướm trưởng thành hoạt động không ngừng vì năng lượng và sinh sản. Nguồn thức ăn giờ là mắt họa giàu năng lượng, tiếp cận bằng vòi hút dài cuốn dưới đầu. Mặt hoa cập nhiên liệu cho bầy, cho ấm và phát triển cơ quan sinh sản. Trong lúc ăn, phần hoa bám vào chân, cơ thể và cả vòi hút của nó. Bầy sang hoa khác, phần cổ vào nhụy, thu tinh để cây tao hạt và quả. Nhiều loài thực vật phụ thuộc vào côn trùng thu phần, vườn cây, vườn rau, đồng cỏ phát triển nhỏ chúng, màu cánh vừa ngụy trang, vừa cảnh báo kẻ săn mồi, lại là tín hiệu tán tỉnh. Bướm thấy được tia cục tím, hoa văn vô hình với ta, lại là tín hiệu với chúng. Cuộc đời trưởng thành đôi khi chỉ vài tuần, đủ để tuần tra, tán tỉnh và giao phối. Sau giao phối, con cái tìm đúng cây chủ đề để trùng, và câu chuyện bắt đầu lại, điều nhảy vĩnh cửu của sự sống, nơi cái chết và sự đổi mới song hành. Vòng đời bướm là ẩn dụ mạnh mẽ về sự thay đổi, khả năng phục hồi và vẻ đẹp của biến đổi.
Từ tiềm năng tĩnh lặng của trùng, sự cần cù phàm ăn của sâu bướm, bí ẩn thầm lặng của nhống, đến vinh quang có cánh cửa con trưởng thành. Mỗi giai đoạn là bài học về kiên nhẫn và mục đích. Những giai đoạn tĩnh lặng nội tại thường cần cho bứt phá ngoạn mục. Hình dạng hôm nay có thể khác ngày mai. Bướm và sâu bướm là nền tảng của hệ sinh thái, là thức ăn cho chim, dơi, nhện và nhiều loài khác. Sự hiện diện của bướm phản ánh sức khỏe môi trường. Tất cả chúng ta đều có thể giúp trong hoa dầu mất, giữ một góc tâm ma trong cây chữ bản địa và tránh thuốc trừ sâu, tạo nơi trú ẩn nhỏ để chứng kiến vòng đời là trải nghiệm bổ ích. Câu chuyện về bướm là câu chuyện về hy vọng và khả năng đổi mới của tự nhiên. Từ quả trứng nhớ đến hệ sinh thái rộng lớn, sự biến đổi là cốt lõi của sự sống.